Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến của những tập tiếp theo Đờ Ra Đại Lục, sau khi hoàn thành 8 cửa ải của quá trình truyền thừa hải thần, Đường Tam đã suýt chút nữa bị Thiên Nhận Tuyết bóc tem, cướp mất đi tấm thần sử nam. Cùng theo dõi video để biết thêm chi tiết nha. Nguyên lai là tại thời điểm truyền thừa hải thần, cần phải có 6 người đến đây để duy trì cánh cửa thông đạo đến hải thần thần điện, cùng với ba tay Tây hiến tế sinh mạng mới có thể giúp Đường Tam tiến vào hoàn thành truyền thừa. Vốn là theo hải thần an bài, đây là việc của thất thánh trụ thủ hộ giả, nhưng mà ba tay Tây lại biết Sử Lai Khắc Lục Quái đối với Đường Tam là một lòng, hơn nữa đều đã thông qua ít nhất là hải thần hắc cấp khảo hạch. Tuy rằng thực lực của bọn họ còn yếu một chút, nhưng tinh thần lực của bọn họ lại không kém hơn hải thần thất thánh trụ thủ hộ Đấu La chút nào. Để cho bọn họ đến đây thủ hộ, hiệu quả sẽ tốt hơn. Từ lúc Đường Tam bắt đầu tiến vào nơi truyền thừa, Sử Lai Khắc Lục Quái đều có thể chứng kiến tất cả các hành động của hắn. Tầm nhìn của bọn họ cũng cùng với Đường Tam tiến vào trong nơi truyền thừa kia, thậm chí là ngay cả những biến hóa về tinh thần của Đường Tam, bọn họ cũng có thể chứng kiến được. Đây chính là một trong các lợi thế của người duy trì cánh cửa thông đạo. Có thể xem được quá trình truyền thừa, đối với tương lai của bọn họ cũng có rất nhiều chỗ tốt. Lúc này, ảo cảnh xuất hiện trước mặt Đường Tam, hắn kinh ngạc phát hiện chính mình đã đứng trong một bầu trời đêm huyền ảo giữa vũ trụ bao la. Trên cái bục màu đen, một nữ nhân thân mang khải giáp, toàn thân tỏa ra kim sắc quang mang, khuôn mặt nàng lộ ra thần sắc thống khổ đang kịch liệt vặn vẹo, sau cánh chim sau lưng không ngừng chuyển động. Tuy hiện tại gương mặt nàng đang vặn vẹo, nhưng Đường Tam chỉ cần liếc mắt một cái là đã nhận ra kẻ đang xuất hiện trong ảo cảnh kia chính là người thừa kế thiên sứ chi thần Thiên Nhận Tuyết. Ý thức của Đường Tam chợt giống như một khỏa lưu tinh, vút một tiếng, quang ảnh lóe lên, trực tiếp phóng thẳng về phía thân thể Thiên Nhận Tuyết. Không đợi hắn kịp phản ứng, ý niệm bản thân đã chui vào đầu Thiên Nhận Tuyết. Cảnh vật trước mắt đột nhiên trong sáng trở lại, một cảnh tượng kỳ dị đột nhiên xuất hiện trước mắt Đường Tam. Thiên Nhận Tuyết đứng trước mặt hắn, cơ thể lõa lồ, không một mảnh vải che thân. Rất nhanh Đường Tam đã phán đoán ra đây chính là thời điểm Thiên Nhận Tuyết hoàn thành truyền thừa thiên sứ thần. Không để hắn kịp phản ứng, lúc này Thiên Nhận Tuyết nhào thẳng vào lòng tên Đường Tam kia. Thân thể mềm mại động lòng người của nàng, giống như một con rắn, trườn lên thân thể Đường Tam, mà tên Đường Tam cũng giang tay ôm lại Thiên Nhận Tuyết. Hai người gắt gao ôm nhau như hòa là một thể. Tình cảnh trước mắt này cũng là lần đầu tiên hắn nhìn thấy. Hắn và Tiểu Vũ tuy rằng đã đính ước nhiều năm, nhưng quan hệ giữa hai người vẫn là hoàn toàn trong sạch, chưa có đi quá giới hạn. Dù cho Đường Tam cũng đã biết rằng cảnh tượng trước mắt này chỉ toàn là ảo cảnh mà thôi, cũng nhất thời sinh ra cảm giác máu huyết sôi trào, cảm giác khô nóng truyền khắp toàn thân, bản năng cơ bản của nam nhân trong nháy mắt dâng trào. Đột nhiên, Đường Tam chợt phát hiện thân thể của mình đã đột nhiên xuất hiện lại, tựa hồ như là ý thức đã trở về bản thể. Đang lúc hắn ngạc nhiên, đột nhiên một thân thể mềm mại trắng mịn đã xuất hiện trong lòng hắn, mái tóc dài kim sắc tung bay, chẳng phải chính là Thiên Nhận Tuyết hay sao? Dựa theo cảnh khi nãy chứng kiến, không nghi ngờ, chuyện sắp xảy ra sẽ giống y như là một màn hắn đã chứng kiến khi nãy, chẳng qua là khi nãy chỉ là hắn nhìn thôi, còn bây giờ sẽ biến thành trải nghiệm thực sự. Thân thể Thiên Nhận Tuyết mang theo một làn u hương sử nữ thoang thoảng, không ngừng uốn éo trên người hắn. Đám Sử Lai Khắc Lục Quái, toàn thân bao phủ trong quang mang kim sắc, đều đã trợn mắt há mồm nhìn về cảnh tượng đang xảy ra trong thế giới truyền thừa kia. Đến Mộc Bạch, Mã Hồng Tuấn và Áo Tư Tạp chứng kiến một màn này, cùng là nam nhân, máu nóng cũng dồn lên, không khỏi thầm cầu phúc cho Đường Tam. Mà Chữ Vinh Vinh cùng với Chu Trúc Thanh đã đỏ bừng mặt, nhắm mắt lại không dám nhìn tiếp. Ánh mắt Tiểu Vũ ngược lại đã trở nên ngây dại, nước mắt theo khuôn mặt chậm rãi chảy xuống, đau lòng đến nỗi không thể thở nổi. Và lúc này, Tiểu Vũ chỉ cảm thấy bất lực. Bản thân có thể tại thời điểm Đường Tam gặp phải nguy hiểm đến tính mạng mà liều chết giúp hắn, nhưng mà đối diện với cảnh tượng trước mắt, nàng chuyện gì cũng không thể làm được. Đường Tam vẫn lẳng lặng đứng yên nơi đó, hắn không hề cử động. Chính là ánh mắt nguyên bản đã trở nên nóng rực của hắn đột nhiên trở nên lạnh lùng lại. Một chữ lạnh như băng từ trong miệng thốt ra: biến. Thân thể mềm mại của Thiên Nhận Tuyết lúc này đang quấn quanh người Đường Tam, đột nhiên run rẩy kịch liệt một chút, dừng hẳn mọi động tác của nàng lại. Nước mắt từ hai mắt nàng tuôn trào ra, ngẩng đầu hướng về phía Đường Tam buồn bã nói: vì sao? Bởi vì ngươi không phải là nàng, cơ thể sử nam của ta chỉ thuộc về Tiểu Vũ thôi. Đường Tam lạnh lùng đáp trả. Trong nháy mắt, Thiên Nhận Tuyết tan biến thành tro bụi. Dù cho dục vọng có mạnh đến thế nào, cũng không bằng tình yêu của hắn đối với Tiểu Vũ. Tại thời điểm cuối cùng, hắn chợt thức tỉnh, mạnh mẽ kéo tâm trí của mình từ trong nhục dục ảo cảnh dứt ra. Ngoại trừ Tiểu Vũ ra, đối với bất kỳ nữ nhân nào khác, Đường Tam cũng chỉ dùng 4 chữ mà đối đãi: tâm lạnh như thiết. Đường Tam quả là bản lĩnh đúng không mọi người? Có ông nào mà gái dâng đến miệng lại từ chối không? Cùng comment dưới phần bình luận nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video